Santos. Quay lại với ông Santos nè. Please let me out. No. Chưa thể kết luận được gì cả. I'm not supposed to know anything about this. I have learned who told the police about the crime. It was Santos Pinchetti, Do I know him? the major domo of the manor. He cleans up after you. Well, then he does his job perfectly. All but invisible. I couldn't tell you the first thing about him. Tôi đã hỏi vô game về Santos Pinchetti, nhưng ông ấy không biết người đàn ông đó là ai. Ô kìa. Please let me out. Ôi, vụ này cho mình. Can you satisfy my curiosity? Nothing I can tell you, sir, but others might know more. Vụ này cho mình tự quyết định hung thủ luôn ấy. Mà quyết định kiểu này thì nó khó xử quá. Mình có nên quay lại cái biệt thự của ổng không nhỉ? Không biết có cho có cho mình vào vào trong không? Cái gì vậy? Mẹ, mê ngắm hoa tới cái mức lộn thổ luôn à? Excuse me, just one question. Nothing I can tell you, sir, but others might know more. Không cho mình vào rồi. Mình nói luôn là trò này mình sẽ chơi tới mình phá hết tất cả vụ án luôn, chứ không đơn thuần là mạch truyện chính. Vãi à, múa lửa à. Trong cung điện ký ức của mình là vẫn còn 3 cái này. Có 3 cái này mình chưa có sâu chuỗi được. Mình cũng hơi bị nghi cái ông vô gheo ổng là em trai của ông bác sĩ. Cũng rất là nhiều khả năng đấy. This area is restricted. Ôi, ông có chìa khóa này. I recognize the key from the altar room among these. Bức thư gì đây? Di chúc và ghi chú của Kurt Machio. Ôi, ông lập cả di chúc luôn rồi. Một ghi chú nhỏ dính kèm với di chúc có nội dung: Santos kẻ lười biếng đầy triển vọng của tôi. Anh đã năn nỉ tôi đưa anh vào di chúc của mình và tôi đã làm rồi đấy. Đây là bản sửa đổi di chúc mới nhất của tôi, Kurt. Nội dung của di chúc dưới phần ghi chú: Santos Pinchetti, quản gia của dinh thự Machio, nhận được một lọ sáp vuốt râu và một cây đèn đá muối để anh ấy luôn nhớ đến người chủ chu đáo của mình, Kurt Machio. Ôi da. Mr. Manchios says that you begged him to be included in the heritage.
Isn't that a little extreme, even for a major domo? He's not only my employer, he's my uncle. And I'm his next of kin. The only one. Mr. Manchos flatly refuses to pay a family member. All I have to do is repay his so-called love, cleaning up the filth after perverts and decadents. He's imprisoned me. The best I can hope for is a new broom. That's why I wanted to have my part of the inheritance. Is it that bad? You have a roof above your head, a salary, and the status of a major domo. For God's sake. I'm forced to dye and stitch my threadbare clothes, and the holes in my shoes are painful. I'm ashamed every time a guest looks at me closely. Why do you think your uncle treats you this way? My mother, my uncle's sister, had me illegitimately. She died, and I was given the surname of one of the maids. But you are entitled to some of the money that belongs to your family. He thinks not. I was not responsible for my mother's death. I work hard, and he pays me nothing. I feed on the leftovers. While he wastes our estate's property on decadent parties, he paid Fabio handsomely and showered him with expensive gifts for their disgusting relationship. Mình nghĩ các ông thấy ông Santos này ông tội nghiệp quá. Khuất Matteo tặng Fabio nhiều món quà đắt tiền. Những nỗ lực vô ích của Santos Pichetti. Pichetti bị buộc phải làm việc cho Khuất Matteo trong vô vọng để được sở hữu quyền thừa kế, nhưng nó cũng không được đền đáp. Hồ sơ của Santos Pichetti. Ông Pichetti muốn được thừa hưởng tài sản của Matteo. Ông ta tin rằng cậu mình, ông Matteo, không đánh giá cao nỗ lực cống hiến của ông ta. Ơi. Nói gì đi. I've read the letter about your will. A harsh method of ridiculing Santos. I doubt he will use mustache wax when he wears no mustache to begin with. Where did you get it? Is the slug here? Tell him I shouldn't have to provide for him. He's a grown man who shouldn't sit on his uncle's neck. He conceives himself as my only heir. And who is he to you? He's a leech on my aging body. He has only added problems to my life since the death of his mother. I fail to see why you made him your major domo. He needed to know his place, so I taught him. Nếu như mình có thể kết luận 1 trong 3, mình sẽ chọn bắt ông Matteo. Nếu như mà mình có quyền được bắt nha. Còn không thì thôi. Ồ, đây là vật dụng bị tịch thu này. A handcrafted charm that contains hair and nail clippings. Một cái bùa, chìa khóa. Her key to the altar room. Ồ, cô ấy cũng có... đúng rồi, cô ấy cũng có chìa khóa mà. Sách gì đây? This ex libris belongs to Manchio's library. Thư viện Matteo. Cuốn sách trong thư viện. That's not for bedtime reading. Sức mạnh của tình yêu, máu và cây tử thần. Cảnh sát này tìm thấy cuốn sách bí ẩn này trong túi của Matista lúc bắt giữ. Dựa vào con dấu cho thấy cuốn sách được lấy từ bộ sưu tập của ông Matteo. Nó chứa các hình minh họa và mô tả về một nghi thức tương tự như hiện trường vụ án. Chuẩn bị một cơ thể trần truồng của đối tượng nào vừa mất mà bạn quan tâm đến. Vẽ các ký hiệu của ngôi sao hỏa và sao kim để tăng cường sức mạnh mà bạn sở hữu.
Phát hiện sức mạnh tự nhiên của người đàn ông và người phụ nữ, đâm thẳng vào tim của anh ta bằng một con dao găm bằng vàng để loại bỏ dòng máu không có tình cảm với bạn. Vẽ một biểu tượng đại diện cho tình yêu của bạn trong khi chờ hồi sinh. Hãy đi buộc. Cái gì đấy? Không lẽ là con nhỏ này? Không lẽ con The nhỏ book này hả? describes a ritual similar to the one performed in the altar room. All the keys of the mansion on one golden ring. Cái này là của đồ này là của ai ta? It's a miracle this ruby hasn't tempted anyone. A heavily perfumed handkerchief with the initials KM in the corner. KM. Cái này đồ của ai ta? Lá thư được tìm thấy trong hộp tang chứng của Vogel. Đó, ông có vấn đề à? Ông không thể kiềm chế sự thù hận của mình à? Có liên quan gì tới tôi đâu. Với tôi đó là một sự rủi ro lớn. Tôi có thể nói diện hoặc trở thành bất cứ ai mà tôi muốn. Tôi không phải là Matista. Ông trả tiền để thuê tôi chứ không phải là mua tôi. Tất nhiên tôi sẽ giữ lại những khoản tiền mà ông cho, dẫu nó vẫn khó mà bù đắp lại cho những hành động khốn kiếp của ông. Tôi cút đây, dù sao Batista cũng chẳng chịu đi. Fabio. Ủa? Fabio gửi một bức thư chửi cái ông chủ. Not the time for privacy. Werner's personal sketchbook. An emergency kit for boredom. Thank you, officer. Ôi. Vậy là trừ ông quản gia ra thì đều có động cơ. Có ấy sở hữu bộ chú huyền bí kỳ lạ. Sức mạnh tại sao lại tìm thấy cuốn sách bí ẩn này trong túi của Matista lúc bắt giữ? Nhưng mà con dấu cho thấy cái này mình vừa mới đọc. Lá thư từ Fabio. Nào, mình đi vào mình hỏi cái ông gì trước đây. Mình hỏi ông Fabio trước đây. I've read this letter from Fabio. It had no addressee, but it was found in Mr. Vogel's pocket. Werner? Strange. I didn't think the two of them corresponded. I'm sure there is some explanation. Would you care to read it? Call me superstitious, but I don't care to read a letter from a dead man. Do you recognize this book? Could Matista have borrowed it from your library? She didn't ask me. How ungrateful. The things described in the book were inspiration for the rituals you performed? Do you really believe that blood, symbols, and incantations can resurrect the dead? They are just eerie tales with a mix of occultism and voodoo. My rituals are a stage to show some of the forbidden pleasures. Cũng chả hỏi được gì. Lá thư đầy danh dự của Fabio. Lá thư có thể là dành cho Matteo theo Santos Pichetti và nội dung của bức thư nó có thể được gửi tới Khúc Matteo. Còn sổ tay điều tra có manh mối gì nữa này?
Bức thư được tìm thấy trong túi của Vogel có thể là gửi tới Kurt Machio. Santos đề cập đến việc Machio tặng những món quà độc lạ và đắt tiền cho Fabius. Trong bức thư, Fabius đề cập cho những món quà mà anh ta sẽ gửi lại do tính khí của một người nào đó. Có vẻ như Fabius đã viết bức thư giận dữ này cho Machio. Dựa vào phản ứng của Kurt Machio thì ông đã không cho Machio lấy nó, Matissa lấy nó. Cái gì mới nữa vậy? Nào, nói gì đi. Could Fabio have written this letter to Kurt Manchos? Oh, that could be. I never thought Mr. Manchos could make Fabio that angry, though. What do you mean? Well, Fabio wanted to disassociate from Mr. Manchos. Clients who are in love are both a blessing and a curse. But Fabio was here tonight. Money. In our line of work, we can't afford to turn down clients who pay as well as Kurt Manchos. Was Fabio afraid of Mr. Manchos? Not at all. The old toad wouldn't dare to do more than sweet talk and touching. Talk Acha. can be forgotten, and touching washed away. Matissa đồng ý là nó có thể được gửi tới Machio. Fabio muốn cắt đứt mọi liên hệ với Machio nhưng không thể không thể do còn vấn đề tiền bạc. This book, The Power of Love, Blood and Mandrake, what do you hope to achieve? To learn more about the invisible strengths that govern us. Occultism is real. The master who fell that night when Fabio and I escaped, I made him fall. I cast a spell on him and it worked. Or was it a coincidence? The universe is rarely so lazy. If you say so. Cô thực hiện thuyết huyền Do học you à? practice occult rituals? For protection, for fortune, to wash away the ugliness of the world, sometimes to survive. I have the gift, and I'm learning to use it better. Did you use your gift on Fabio? I only used white magic, love charms lately. Fabio became so distant. I just wanted him to be with me, but I suppose I'm not as skilled as I thought. Matissa khẳng định cô ấy có sử dụng thuyết huyền học cho nhiều mục đích khác nhau. Cô ấy đã sử dụng một số ma thuật trắng lên Fabio. Matissa có một cuốn sách huyền bí mô tả nghi lễ tương tự như hiện trường vụ án. Cô ấy đề cập đến việc sử dụng ma thuật trắng để mang Fabio trở lại. Matissa đồng ý là có thể gửi một bức thư. Còn lá thư từ Fabio quay lại nói chuyện với người này nữa. There is undeniable evidence that you were the original recipient of this letter. What are you talking about? Is it addressed to me? Your protege wanted a fresh start, it seems. This is sufficient to charge you. Me? Hurt my star? Are you insane that you would accuse me of such a thing? He did not consider himself as yours. Since you deny everything, let's move on. Do you have any idea as to how the letter could have ended up in Mr. Vogel's pocket? You were the detective. Perhaps he took it from Fabio. Werner was a little high. Machio phủ nhận mọi mối liên hệ liên hệ với bức thư và khẳng định rằng Vogel lại lấy nó từ Fabio. Và lại nói chuyện với Vogel nè. I have reason to believe that the intended recipient of the incriminating letter may have been Kurt Manchos. Well, that makes sense. Too bad I can't remember how I came to possess it. Though I did spend quite some time with Mr. Manchios during the party. Unfortunately, even with an answer, that may still not be enough to clear you with the police. But fear not, I will persevere. I hope your attempt to put things straight will make up for... You being on a bender? Touché. Ôi da.
Mẹ còn phải nói chuyện với biết bao nhiêu người nữa trời. I can't wrap my head around such a tragedy at my party. I know I can handle the news. The air here is rather refreshing. I'd even recommend that some of my friends visit the place. I don't think I can tell you anything about this. This letter proves nothing. Fabio wrote it to Mr. Manchios. It's time to free Mr. Vogel. Do you really think I'm that naive? I need proof, not words from his friend. Very well. Mr. Pinchetti told me that Mr. Manchios was lavishing Fabio with expensive and eccentric gifts. The letter mentions rich rewards and attempts to buy Fabio with them. It was written to Mr. Manchios. Who else was showering Fabio with luxuries to buy him? It doesn't fit Mr. Vogel's character. Look here. We had a deal. Give me the murderer and then take your friend with you. I won't budge otherwise. Well, fine, but you're just wasting time. Sau chuỗi nè. Vogel và Matteo đang nói dối. Vogel bị bắt vì lá thư. Vogel lại lấy bức thư lúc say rượu. Vogel đã tự mình lấy bức thư dưới tác dụng của các chất khác nhau. Matteo lén đút lá thư vào. Khuất Matteo là lén đút lá thư vào túi của Vogel để khiến ông ta không trông như một kẻ tình nghi. What the fuck? Nào. Batista có thể là sử dụng một nghi thức lên Fabio. Fabio có thể là thực hiện nghi thức lên. Batista có thể là thực hiện nghi thức lên Fabio để mang tình yêu của mình trở lại. Không. Fabio làm tan nát trái tim Khuất Matteo. Fabio làm vỡ nát tình cảm của Khuất Matteo. Má nhìn nó xe gầy quá. Mình kết tội cho ông này. Khuất Matteo là kẻ giết người. Fabio đã chơi đùa trái tim của Khuất Matteo trong nhiều năm và lợi dụng sự quan tâm của ông ấy đối với anh ta. Khi Matteo nhận được lời từ chối khác, ông ta đã giết Fabio và dàn dựng một nghi thức tình yêu để tránh bị nghi ngờ. Tội ác của ái tình. Khuất Matteo rất đau lòng và hoảng sợ. Ông ta không hề có ý định giết Fabio. Ông ta đã cố ứng biến tổ chức một nghi lễ để che đậy tội ác trong vô vọng. Phạt tù giam và đủ là đủ rồi. Cái chết cho tình yêu của ông ta mới thực sự trừng phạt khắc nghiệt nhất. Kẻ săn tình. Khuất Matteo đã giết Fabio một cách máu lạnh. Ông ta dàn dựng tội ác của mình như một nghi lễ để đổ tội cho Batista. Ông ta nhét lá thư vào túi của Vogel để tránh bị nghi ngờ. Matteo không quan tâm đến mạng sống của người khác và đáng bị treo cổ.
bây giờ mình thử xe qua phía Chetty thử xem. Nói chung là cả ba người ai cũng có động cơ gây án. Ai cũng có động cơ gây án rồi. Đó là mình sẽ kết tội ông này. Ông này đã giết người. Nào, đến lúc lên tội rồi. Thẩm phán tới đây. Kết tội. The murder of Fabio did not have a ritual purpose, Mr. Manchios. It was staged by a man who wished to distract the investigation. That might be true. That poor girl Matista wouldn't dare to kill the only man who cared for her. So, Santos. Mr. Pinchetti snatched at the chance to solve his problems. Ungrateful little scum. Will he be executed? But what for? He informed the police as to the crime, that was all. He couldn't stage the ritual, but he found the body, I believe. I can't believe it. Why did Werner do it? Mr. Vogel. He had no reason, and he won't be a scapegoat as you plan. You put Fabio's letter in his pocket when he was intoxicated, didn't you? You can't be serious. Móng tay của ông. We can very often deduce someone's life by their shoes, or their fingernails. You are a meticulous person, but this murder was fairly traumatic and filthy. After you stabbed Fabio, you were covered in blood. You panicked and neglected to rinse the soap from under your fingernails. The devil is in the details, Mr. Manchios. Nonsense. I missed it simply because of the busy schedule of the party. Of course, a staged murder was certainly not planned. You're at the twilight of your life. You have no partner, you have no children. You had feelings, however, for one man. That was Fabio. You loved him. That is, you wished to own him with money and gifts. But he was also a free mind, was he not? He turned his back on you. Quite unjust. Love, so cruel and painful. And Fabio, with his words and deeds, made you feel the more wretched. So you killed him. You must surely perceive that my sensitive nature wouldn't allow me to hurt anyone. You staged the murder as a satanic ritual. It was easy for you, since you were the one who wrote the scenarios for the parties. It was your way of avoiding suspicion. A respectable man in his 60s, Early 60s. who hosts the cream of Cordona's society, cannot possibly be a murderer. But the guests who behave like animals in his mansion, of course, one of them could have killed Fabio. I did oversee a few of the rituals, but I did not stage Fabio's death. The young performer played with your emotions. That was painful to realize. You spent so much time and effort to be with Fabio, but he didn't respond in the way you would have liked. You wanted to be loved. But Fabio shattered your dreams. In the smoking lounge, he teased and mocked you. He wanted you to suffer by offering himself to others. The deception was unbearable. You struck him, and then you staged the ritual. You planted the letter in Vogel's pocket and attempted to set up Matista. What poppycock? Sherlock, stop this game now. There is no stop word, Mr. Manchios. Relax and enjoy it. I'll pass the remainder of this case to Constable Oswald. He'll know what to do with you. Mày chết mày rồi con. I can't believe you dared to accuse me. Tôi nên thông báo cho cảnh sát về
những phát hiện của mình. Ông ấy có lẽ cũng có điều gì muốn chia sẻ với tôi. Kẻ săn tình. Khúc Machio đã giết Fabio một cách máu lạnh. Ông ta dàn dựng tội ác của mình như một nghi lễ để đổ tội cho Matista. Ông ta nhét lá thư vào túi của Vogel để tránh bị nghi ngờ. Machio không quan tâm đến mạng sống của người khác và đáng bị treo cổ. I have a name for you. Kurt Manchios. Is that so? The master of the Sabbath? The man himself. Mr. Manchios couldn't stand to lose control over his lover. A deadly revenge that deserves a proper sentence. I have all the evidence to charge him. A degenerate and a murderer. I'll make a name thanks to that for sure. As for my part, not everything was in place. Perhaps some documents were transferred somewhere else, but I couldn't find a trace of them. Then I remembered. The discarded document drawers where we put the lost papers or the badly labelled ones. Including the crime scene report of Violet Holmes's case. Everything I've found is on the desk here. Take it. Your persistence has saved me. Yeah, well, we had a deal after all. Your friend is free then. You can leave. Good luck, Constable. Và báo cáo số 743. Các cảnh sát đã đến tìm người tử vong. Nạn nhân được xác định là bà Violet Holmes, nằm trong khu vườn của trang viên Stonewall. Kiểm tra trực quang cho thấy nạn nhân bị ướt hoàn toàn, với một vết rạch sâu dài 2 inch dọc xuống cổ họng. Uầy, khuôn mặt bà ấy sưng tẩy, nổi đầy những vết đỏ. Nguyên nhân tử vong có thể xảy ra bị thiếu oxy, đang chờ xác nhận từ giám định y khoa. Nghi phạm chính Otto Richter đã bị bắt ngay tại hiện trường. Thi thể đã được gửi đi khám nghiệm tử thi. Ôi, rồi mình biết chỗ đó là ở đâu rồi. The garden. There's a garden behind our manor. How could I forget? That's where it all happened, where it all went wrong. Sherry, it looks like you've almost found what you wanted. Phát hiện của Oswald. Một trong những cái kệ trong phòng của Eric bị thiếu một hộp đựng súng lục ổ quay. Kích thước và hình dạng cho thấy nó có thể chứa một khẩu súng lục ổ quay. Đây mắt. Ủa? Cái này mình quên mất tiêu nó là cái gì rồi. Ký ức mơ hồ. Một mảnh ký ức của tôi đã dần quay trở lại. Tôi nhớ những tán cây đang nở hoa, ánh sáng mờ ảo trong ao và một trò nhỏ ấm cúng. Có vẻ như chúng tôi có một khu vườn rộng phía sau trang viên của mình. Có thể vào được thông qua một cánh cửa ở tầng trệt, giáp với hai cánh cửa sổ. Ok. Oh, you did it, Sherlock. The case is closed and all rewards belong to the winner. Bravo. It is merely the triumph of the truth. Is it? No compromises? No lies? You're happy with your decisions? Một kết cục thỏa It đáng. was the best decision I could obtain. The truth must be told in the way it is most acceptable. You're making progress, Sherlock. I was right to believe in you. By the way, did you get that precious information about your mother? Oh, not that you must. Yes, I did. Forgive my intrusion in such a personal matter. I simply worry I'm failing to be of much help to you. Actually, you were. For some reason, all the archives on the case had disappeared. This was a rare opportunity to obtain the impossible. Outrageous. Perhaps someone found the truth unpleasant. Society usually rejects those who speak with too much honesty, doesn't it?
A comfortable lie is often preferred to an uncomfortable truth. Still, I believe that the latter should prevail, and I cannot remain silent. That's quixotism at its best. Your mere truth cannot defeat institutions, systems, and power. Etiquette, religion, marriage, they're all lies told to preserve connections, love, and sanity. And it's all corruptible. Lies destroy human dignity. How could you make a free decision without any knowledge of the truth? Are we really free to decide anything in this world, Sherlock? Ow, Oh, yes. freeze. It's a struggle, but yes, we can make our own decisions. That's what I fight for. What an endless fight it is. Will you ever give yourself a break, Sherlock? You're a walking contradiction, Sherlock. You refuse to lie to others, but constantly lie to yourself. How long until the train comes off the track? I cannot look away, but perhaps I should take a few steps back. You're an accident waiting to happen, dear. Until then, I shall bid you adieu. Cung điện ký ức. Cô Hạm, còn không mẹ tôi bị rạch. Ui. Mẹ tôi bị chết đuối. Mẹ tôi bị chết đuối. Vết thương ở cổ họng có thể là sự sỉ nhục cuối cùng của kẻ giết bà ấy, hoặc là sự nỗ lực để cứu bà ấy trong tuyệt vọng. Mẹ tôi không bị chết đuối. Với là trên cổ mẹ tôi là sự cố gắng để mở khí quản. Bà ấy đang chết đuối mà làm thế thì thật vô nghĩa. Không, bà bị giết thật. Quay lại trang viên nhà mình thôi. Ui, tối, trời tối luôn rồi. Đúng là căn nhà này có mật thất thật. Đây. Sherry, please listen to me. Sherry. John, I always listen to you. You don't have to do this. You don't have to go through. I don't know what is beyond this door, but I can feel it. Buzzing, angry, like a fly at the window. I know. I can sense it too. You locked away this memory for a reason. There is only pain here. Pain. And truth. You do not need to suffer either. There is so much more we can do on Cordona, so many others we can help. There is no coming back from this. I find myself awash in uncertainty. Perhaps now is not the time, with so much left to do. Thank you, Sherlock. Thank you. Some doors can remain closed. Cordona still calls for us, yes. And we will answer. But know this, John. One way or another, we will find ourselves back in front of this door, unable to avoid the truth any longer. Mình hiểu rồi. Mình sẽ xếp game lại trước. Nếu như mà mình đi qua cái cửa đó là coi như là... Nếu như mà mình đi qua cái cửa đó là coi như là thôi luôn á. Ủa? Nếu như mình đi qua cái cửa đó là coi như là những vụ án ở Corona này sẽ không được giải quyết nữa. You don't have to do this. You don't have to go through. There is no coming back from this. Please. Nếu như mình đi qua bên đó có thể là John sẽ biến mất. John, my animum, my brother, there is nothing more important in this moment than this truth. I know you fear for me, but
My path was set long ago. I can no more step off it than I can ask the avalanche to roll back uphill. Just... please be careful, Sherry. I love you. Quite. Come on. We'll go together. Khi John khám phá được Sherlock Holmes khám phá được hết và tỉnh táo minh mẫn lại thì có thể là John sẽ không còn xuất hiện nữa. Mình đang ở trang viên của Stonework. Why didn't I remember we had such a big garden? Maybe you forgot it for your own good. Ký ức ở trang viên. Cánh cửa dẫn vào khu vườn cuối cùng cũng được mở và câu trả lời cho mọi câu hỏi của tôi vẫn đang chờ đợi. That's the descendant of a tree your father planted in London, correct? Indeed, we planted the sprout here, and for a while it grew happily. Alas, it seems without us here to care for it, it didn't survive. Ồ, mình có cả một khu vườn. Lâu rồi không ai chăm sóc sau khu vườn này còn đẹp đấy nhỉ. Ah yes, the statue of Merope. My mother was trying to restore it. Pity she never had the opportunity to finish. Ở trong này mình không đi nhanh được. Trong đây nó không cho mình chạy. Nó ở cái khu vườn này thấy thoải mái quá. Ai đang ngồi đánh đàn đấy. Is that the raft we made together, John? Looks more like a pile of rotten planks now. Anh đang ngồi đánh đàn đấy. Ô, và Violet à. Ui, chuyện gì vậy? That's from Mother's favorite tea set. What is it doing in here? Ôi. Ôi. Cái này trong ký ức quá khứ à? Come here, Sherry. Hurry! These must help calm her down. What are you thinking about? Is everything all right?
trà và thuốc an thần. Chúng tôi mang trà đến. Chà. Bác sĩ cho đã thử nghiệm trên mẹ tôi những loại thuốc và phương pháp điều trị khác nhau. Khác thường, mỗi ngày đều có nguy cơ gây ra tác dụng phụ. Tăng khả năng chịu đựng. Mẹ tôi thường xuyên sử dụng thuốc an thần, vì vậy cơ thể bà ấy chắc hẳn đã hình thành khả năng chịu đựng. Nó sẽ không gây nguy hiểm cho bà ấy. Không. Dị ứng. Mẹ tôi bị dị ứng bất ngờ với thuốc của mình. Bà bị ngạt thở. Này giống như là kiểu bị sốc phản vệ ấy. What are you thinking about? Is everything all right? Này đúng là giống như là sốc phản vệ thiệt. Ô. Má, nhìn cảnh này mình nổi da gà quá. Don't go, Mother, wait. Ui, nổi da gà quá. Cái hình gì đây? I remember this artifact from Mother's collection. Mother's work journal. I liked poring over the detailed pages and reading about my parents' collection. Nhớ lại nữa rồi. Ôi, cái này là ở trong trong cái phòng của bả này. Here it is. We'll just borrow it for a while. Did you hear that? Someone's coming. Let's take a peek. Cái này là khúc Mai Khóc chửi nhau với ông bác sĩ. You call this progress? Charlotte, amateur. I'm not letting you anywhere near my mother again. Any result is progress, even if it is a worsening of her condition. It informs my... No. I have made my decision. She must be sent to a legitimate medical facility. I will not let her hurt Sherlock. What? Master Holmes, you do not understand. That will be all. I expect you to have left the house by week's end. Sherry, say something. Can you hear me? You're scaring me. Oh. Sherlock, I'm here. Come closer. Ở đâu? I'm waiting for you. Nói thật là Come here, darling. ông Mai Khóc đó là thương em của mình đấy. Sherlock, I'm here. Come closer. Coming, Mother. Một chiếc xe lăn của bả này. This was for my mother, wasn't it? I remember how we came to the garden for a breath of fresh air. Ôi. Take me to my flowers, Sherry. They must already be in bloom. As you wish, Mum. I bet you missed the fresh air, didn't you? Terribly. The sun is far brighter than I remember.
but I like it. We can walk each day from now on, if you want. That would be wonderful. Just look at them. The stars of the earth. Even the sky must be jealous of their beauty. Indeed. Mother, would you like to go around the water? That would be perfect. I always wanted such a nice pond in London. It looks so peaceful. Mycroft knew you would like it. Ôi, We should put some fish in it, don't you think? How about some carp? That's a nice idea. Let's visit your father's tree. It grows so fast, just like you. We could even build a tree house in it. Yes, Sherry. cái màu tím này hả? Speaking of your father, could you call him out, please? Mom! I'm sorry. He passed away. He's gone. Ôi, No, he's not. I'm telling the truth. Did you forget again? No, don't you dare say such things. ôi da. You are a liar like all the others. Mother! Don't call me that. You aren't fooling me. No! Mom, it hurts! Ôi, My son would never lie. Mom, stop! Who are you? Reveal yourself. ôi da. Stop! It's me, Sherlock! You are not my Sherry. Get me my son. Ôi. Ôi. Ôi, cung điện ký ức. Chứng thần kinh tái phát trong vườn. Bệnh tâm thần. Bà ra có tìm dìm tôi xuống hồ ở chăng vì Stonewall. John và tôi phải chịu trách nhiệm. Mẹ tôi chết vì dị ứng sau khi chúng tôi cho bà uống thuốc an thần cùng với buổi trà sáng. Otto Richard đã cố gắng cứu Violet nhưng Mycroft lại cố tình đổ lỗi cho ông ta về cái chết của bà ấy. Và giờ John và tôi mới là người phải chịu trách nhiệm. Sean là kẻ giết người. Sao lại có Sean ở đây? Tức là giết mẹ mình và không hề hay biết. Ý tưởng cho bà ấy dùng thuốc an thần là của John. Điều đó có nghĩa là tôi không thể tin vào tâm trí của chính mình. Để chữa lành bản thân tôi phải thoát khỏi John. Mycroft che giấu sự thật để bảo vệ tôi. Tôi chịu trách nhiệm về cái chết của mẹ tôi. Ý tưởng cho bà ấy uống thuốc là của tôi. Thứ đó là làm bà dị ứng và tử vong là lỗi của tôi. Mycroft che giấu sự thật để bảo vệ tôi. Nào. Ở kìa. Không quay lại được vậy? Ôi sao quay tới một hướng khác rồi.
Nào. Mycroft buộc tội bác sĩ Richard. Sau khi Mycroft bắt được Richard, Otto Richard, anh ta đổ lỗi cho ông ta về cái chết của mẹ chúng tôi. Otto Richard phải chịu trách nhiệm. Mẹ tôi, Violet, là bị Otto Richard dìm chết. Mycroft buộc tội ông ta giết người, nhưng không rõ liệu Otto Richard có cố ý giết bãi hay không. Otto Richard đã giết mẹ tôi để chấm dứt sự đau đớn của bà và cứu mạng tôi. Mycroft đã che giấu sự thật để bảo vệ tôi và đã đúng khi buộc tội cho sự sai lầm của Otto Richard. Một tai nạn. Otto Richard là giết mẹ tôi khi cố gắng cứu tôi chết đuối là một tai nạn, và ông ấy đã cố gắng mở khí quản để cứu bà ấy một cách tuyệt vọng. Mycroft đã che giấu sự thật để bảo vệ chúng. Thiệt chứ. Mình rơi vào tình thế rất là khó xử các bạn. Không thể nào. Mình mang trà tới. Mình có mang trà tới, nhưng nếu mà thuốc ăn thần uống thì chỉ là mệt mỏi và buồn ngủ thôi. Vụ này là một tai nạn thôi. Không thể thay đổi sau khi đã xác nhận. Sherlock. Sherlock. Can you hear me? Come on, wake up. Get off me. Sherry. You knew, and more than that, you hid it from me. You couldn't bear the truth, Sherlock, so I shouldered it for you. I took your pain, your horror. Otto Richter murdered my mother, and Mycroft covered it up. Whisked me away from this place, buried me in schoolwork, and left the past to rot. And you needed a way to cope, so I helped. You were a lie, John, a fiction, a crutch. No, I was a friend. Sherlock, please. Sherlock? What? Are you okay? I don't know. I told you not to come, Sherlock. Where is he? Who? Your friend, John. He's beside you. Was all this worth it? Is he worth it? Why is he here? I think, in his own way, he was trying to protect me. A truth I couldn't bear. But now I must face it.
Sherlock, Gì vậy? what are you doing? You kept me in the dark and kept your actions quiet. You enabled Richter and his untested quackery for far too long, and worse, you wanted to lock up our mother. I wanted to give you a chance at normalcy, childhood. There was no changing what happened, no good to come of dwelling in the past. It was lies upon lies. Otto Richter was trying to save her, but you decided he deserved to take the fall. Is that justice? The big picture, Sherlock. The big picture. Perhaps Richter was not responsible for her fit of rage, but his treatment led inexorably to that moment. You were so fragile. I could not... I just couldn't. I chose us over him. You know, for once I believe you. Perhaps now that the truth is out, I can actually do what you had hoped. Leave it all in the past. Good. You have your whole life ahead of you, Sherlock. It is time you got on with it. Đó, gia đình này đúng là thảm kịch mà. I was worried there for a minute, Sherry. Really worried. I didn't want to hurt you. What's so funny? I am talking to myself, John. I think I was hurt regardless. But we made a good team, eh? Explored every inch of this place together. Helped a lot of people. Terrorized a few too, I suppose. I think I may go so far as to say, Sherry, that I have not lived wholly in vain. So that's it. It's over. You've opened every door, Sherry. Faced the past you locked away. You don't need me anymore. I know. I will miss you all the same. I don't want you to go. John cuối cùng là biến mất à? You do. Goodbye, John. Why are you here? Closure, I suppose. And to help a friend. You and I are not friends. In a race between the thawing of the ice caps and our friendship, I would buy blood. Ha! Is that right? I can see it now. I know what you did. What did I do? You needled me. From the moment we met, you were searching for weakness. You pushed me to pursue the truth about my mother. You questioned everything I did, everything I believed, to break me. To blur truth and fiction, reality, morality. A saboteur in silk. Was it vengeance, or do you prefer Klaus? Excuse me? You are Klaus Richter, Otto's younger brother. Normally responsible for his end. Vậy là mình đáng đúng rồi. There was no love lost between me and my brother. I am sure you can relate. Otto was merely the gravity that pulled me into your orbit. Or you into mine. Once I met you, I could not keep away. Why? What reason do you have for all this? To help you. You're lying. To show you that you were wrong. More lies. I know you now, Werner. Try again. To see what had happened. Or is that yet another untruth? Does it matter? Take your pick. Who cares? You're my masterpiece. I
turned Sisyphus into Ozymandias. You could not see the futility of your quest until I helped you to let go of the rock. And now, nothing beside remains. I remain. Despite you, and to spite you. It is a matter of will and power now. Will you overcome this, or shall you decay? Oh, on that note, I brought you something. I want nothing more from you. When one wants for nothing, Sherlock, the best thing to get them is something personal. So, here you are. Now, please excuse me, but the gallery calls. I'm already conceiving my next project. Ồ. Ủa. You really are beautiful. Giống eo trong Death Note thế nhỉ? Sao giống eo trong Death Note thế nhỉ? My brother returned to London soon after our disagreement. He enrolled at Cambridge University but attends only the rare classes that hold his interest. I hear he took employment at a hospital laboratory, obsessing over his experiments. I suppose he seeks solace in the empirical truth of a chemical test. I am afraid for him. His evenings are spent alone, solving citizens' menial mysteries to pass the time. And I suspect he is growing paranoid. One of my agent's vehicles recently ignited during a surveillance operation. She was lucky to get out alive. There is only one man who could orchestrate such a feat. Or perhaps two. I saved my brother. He will never forgive me. Gì đấy? I found it! I found it! I found it! And what is that? Ồ. Sean đấy à? How far, bruises may be produced after death. How are you? You have been in Afghanistan, I perceive. How on earth did you know that? Never mind. The question now is about bruising. No doubt you see the significance of this discovery of mine. It is interesting, no doubt, but practically... Why, it is the most practical medico-legal discovery for years. Had we these data sooner, hundreds of men would have paid the penalty for their crimes. Cases oft hinge upon how a man died. Now, we can know which wounds he suffered alive, which occurred post-mortem, and what instrument was responsible. And ergo, one will soon be able to calculate with utmost precision when and where death occurred, sparing the innocent and damning the guilty. Well, then you are to be congratulated. Indeed. But, you came here on business. Correct again. I am looking for someone with whom to take diggings, and heard you were complaining that you could get no one to go halves with you. I have my eye on a suite in Baker Street, which would suit us down to the ground. You don't mind the smell of strong tobacco, I hope? I smoke ships myself. That's good enough. I get in the dumps at times, and don't open my mouth for days on end. Just let me alone, and I'll soon be right. What have you to confess now? It's best for two fellows to know what bruises each other carries before they begin to live together. My last companion and I... Well, I object to rows because my nerves are shaken. And I get up at all sorts of ungodly hours. And I am extremely lazy. I have another set of vices when I'm well. But those are the principal ones at present. Do you include violin playing in your category for rouse? It depends on the player. A well-played violin is a treat for the gods. A badly played one. Oh, no, that's all right. I think we may consider the thing as settled. Oh, forgive my manners. My attention wavers. Sherlock Holmes. Dr. John Watson. John. Ồ. John này chính là John Watson, ông bác sĩ ở chung phòng với Sherlock Holmes.
Yeah. Và cũng là John trong quá khứ của trong tưởng tượng của Sherlock Holmes luôn. Ôi, game hay quá. Game này không biết có ra phần 2 không nữa. Mình hóng phần 2 quá. Game quá hay luôn. Ok các bạn nhé. May mắn là mình có lưu lại phần trước khi mình chơi cái phần kết thúc game ấy.
Nên là tập sau thì chúng ta sẽ khám phá hết tất cả những bí ẩn vụ án của thành phố này nha. Thành phố tên gì ấy nha, tự nhiên quên bà tên rồi. Nghe quá hay. Ok, nếu các bạn thích video này hãy cho mình xin một like, một sub và một đăng ký nhé. Một sub, một đăng ký như nhau mà. Đăng ký kênh mình để theo dõi những video hay và chất lượng hơn nhé. Và lịch ra video mỗi ngày của mình là 16 giờ. Các bạn nhớ đón xem nha. Và nếu các bạn có đề xuất, ý kiến hoặc đóng góp gì các bạn cứ để lại bình luận phía dưới. Mình sẽ xem và cố gắng phát triển kênh theo hướng tích cực. Ok nhé. Chúc các bạn có một ngày vui vẻ.